Người ta xem bói cho người, hắn lại xem bói cho chim sẻ. Ngươi tính cái thứ gì vậy? Lão Vương bán trứng bên cạnh cũng phải cạn lời. Cứ ngỡ hắn mắc bệnh gì nặng lắm. Chỉ thấy con chim sẻ nghiêng đầu nhìn chằm chằm Hứa Phàm, kêu lên một tràng. Hứa Phàm nét mặt nghiêm nghị lắng nghe rồi bừng tỉnh đại ngộ. Ồ, ngươi muốn xem vận thế sao? Để ta xem huyền cực. Trước mặt hắn xuất hiện một tờ giấy trắng chữ vàng. 5 ngày sau vào buổi chập tối, tại ngõ nhà sẽ có một con mèo mướp vào lấy xử lý con chim sẻ này. Tờ giấy này chỉ có mình Hứa Phàm có thể nhìn thấy. Vẻ mặt hắn trở nên ngưng trọng, vuốt vuốt chiếc cằm không râu, nghĩ thầm, đại hung chi chịu. Chim sẻ kêu thêm mấy tiếng hỏi dồn. Hứa Phàm cười ha hả, với bản lĩnh của bán tiên ta, chắc chắn sẽ khiến ngươi phùng hung hóa cát. Ngươi chỉ cần nhớ kỹ một điều, 5 ngày sau đừng đến ngõ nhà họ Lưu, ở đó có một con mèo mướp đang phục kích ngươi. Chim sẻ đáp lại một tiếng, lại hỏi cần thù lao thế nào, có nhận sâu bọ không? Sâu bọ ấy, ta không ăn sâu bọ. Hứa Phàm xua xua tay, đây là vụ làm ăn thứ hai của bán tiên này, lấy 3 văn tiền. Có thể ghi nợ trước, khi nào trả thì nhớ đến ngõ Thủy Tỉnh. Nhà nào trong sân có cây đào chính là nhà ta. Chim sẻ liên tục cảm ơn. Không cần cảm ơn, nhớ gọi thêm vài người bạn chim chóc đến đây xem bói là được. Sau đó chim sẻ bay đi dưới ánh mắt ngỡ ngàng của Lão Vương. Lão Vương cố nén cười trêu chọc, tiểu Hứa à, không có khách cũng không cần lấy chim sẻ ra để luyện tay nghề chứ. Hứa Phàm quay đầu nhìn lão, hay là ngày mai tôi xem cho ông một quẻ, 6 văn tiền, có thể lấy trứng gà để gán nợ. Cái gì? Con chim sẻ kia chỉ thu có 3 văn. Đến lượt tôi lại tăng giá. Ông là người, nó là thú, sao giống nhau được? Lão Vương lập tức nghẹn họng trước câu trả lời. Đúng là cái người này. Lão nhìn rổ trứng gà trước mặt rồi lắc đầu. Lão Vương, tôi rút trước đây. Hứa Phàm biết Lão Vương chỉ là xem náo nhiệt, đứng dậy thu dọn chiếc ghế đầu nhỏ kẹp dưới nách, rồi nhấc cái tấm biển gỗ viết 2 chữ xem bói lên. Hắn kiếp trước vốn là một sinh viên đại học lười biếng, không ngờ ở ngay dưới khu chung cư bị chậu hoa rơi trúng khiến đầu nở hoa. Vừa mở mắt ra đã xuyên không về cổ đại. Nơi này là Đại Vệ, huyện Vân Định, quận Nam Bình. Cha mẹ đã mất từ 4 năm trước. Có một người chị gái đã gả đi. Hứa Phàm suốt ngày lười biếng ham chơi. Chị gái anh chỉ hận em mình không thành tài. Năm ngoái nhờ sư phụ nấu rượu ở Từ Phường của cha dạy bảo. Kết quả là 10 ngày trước, Hứa Phàm không chịu nổi sự mắng chửi của sư phụ nên đã bỏ trốn về nhà, mua vài vò rượu, uống đến say khướt. Anh say suốt cả đêm. Sau khi tỉnh dậy, trong đầu bỗng xuất hiện một bảng hệ thống. Ký chủ Hứa Phàm, cảnh giới phàm nhân, thiên phú nhất nhật nhất toán, công pháp tu luyện, kinh nghiệm đoán thể công là 0. Hóa ra Hứa Phàm đã thức tỉnh hệ thống toán liễu ma. Anh có bản lĩnh xem bói, nhưng một ngày chỉ được bói một quẻ, không chỉ cho người, động vật cũng bói được. Hứa Phàm hôm qua bày sạp cả ngày, chẳng có lấy một khách nào tìm đến. Anh liền kéo con chó vàng đầu ngõ ra xem bói. Kinh nghiệm đoán thể công từ con số 0 đã tăng thêm 3 điểm. Đương nhiên, chú chó đại hoàng đã trả ơn. Chiều tối hôm qua, nó sang nhà địa chủ Lưu trộm một con gà quay. Sau khi trời tối, Hứa Phàm nhìn bóng tối trên đầu, nghĩ về việc được tái sinh. Nhờ có toán liễu ma, ở một thế giới mới mẻ này anh sẽ sống thật tiêu diêu. Mí mắt dần nặng trĩu, bất giác khép lại. Ngoài sân, còn ngõ tối om. Giơ tay không thấy 5 ngón, một con rắn đỏ dài khoảng thước rưỡi lặng lẽ bò lên mái nhà Hứa Phàm rồi chui vào trong. Hồng sa cuộn tròn trên xà nhà, nhìn xuống Hứa Phàm trên giường đang ngủ say. Hồng sa men theo cột nhà, bò lên giường Hứa Phàm, nó cuộn thân hình dài ngoằng lại, tò mò quan sát Hứa Phàm. Người trên giường có 2 mắt, một miệng, không có gì khác biệt với gã tiểu phu lên nồi đốn củi. Sau đó nó bò trên chăn, từ từ tiến gần đến đầu Hứa Phàm, chui qua khe hở từ bên tai ra sau gáy, lại dùng chiêu cũ quấn quanh cổ hết vòng này đến vòng khác. Cổ của Hứa Phàm trông như đang quàng một chiếc khăn đỏ rực, nhưng hắn vẫn hoàn toàn không hay biết. Không xa nhìn chằm chằm vào khuôn mặt trẻ tuổi này, thân hình hơi siết lại, cố gắng đánh thức chàng thanh niên đang trong giấc mộng. Thế nhưng chẳng có phản ứng gì. Không xa không kìm được mà tăng thêm lực siết. Chân mày Hứa Phàm bỗng nhíu chặt, lộ vẻ đau đớn. Người khác xem bói là xem cho người, hắn lại đi xem cho cả mèo cả chó. Đêm xuống còn bị một con hồng xà nhắm trúng, nó quấn quanh cổ hắn hết vòng này đến vòng khác. Hứa Phàm lộ rõ vẻ đau đớn nhưng vẫn ngủ say như chết. Hồng xà sợ xiết hắn hèo mất nên từ từ nới lỏng thân mình. Trong lòng không khỏi thầm mắng một câu, cái tên này sao vẫn chưa tỉnh vậy, còn ham ngủ hơn cả mình lúc đông miên. Hồng xà bất lực lắc đầu, rơi khỏi cổ hắn rồi bò lại lên xà nhà, biến mất trong màn đêm tăm tối. Sáng sớm ngày hôm sau, Hứa Phàm cảm thấy toàn thân tràn đầy sức lực, thầm nghĩ chắc là do 6 điểm kinh nghiệm của đoán thể công đã phát huy tác dụng. Nhưng giây tiếp theo, hắn nhớ lại cơn ác mộng trong mơ vừa đại chiến 300 hiệp với mỹ nhân. Khó khăn lắm mới thắng được thì đột nhiên một con rắn xông ra quấn chặt cổ, tay chân không cử động được.
Đến thở cũng không thông, suýt thì nghẹt thở mà ra đi, sau đó nó bỗng biến mất. Ác mộng mới kết thúc, dần cuốn cổ. Đây không phải điềm lành gì, hay là thử dùng toán liễu ma tự xem cho mình một quẻ. Biết đâu lại tìm được lỗi hệ thống. Hắn giơ tay định tính, nhưng toán liễu ma chẳng có chút phản ứng nào. Quả nhiên là không thể tự xem cho chính mình, nếu không thì đúng là vô đối rồi. Vệ sinh xong, Hứa Phàm đang định tìm cái gì đó ăn. Trên cây đào trong sân bỗng có một con sẻ bay tới. Kêu chiêm chiếc, chính là con sẻ hôm qua hắn cho nợ tiền xem bói. Ngươi đến để trả nợ đấy à? Con sẻ kêu một tiếng như để đáp lại, rồi bay xuống cây đào, nhảy nhót sau cánh cửa. Hứa Phàm bước tới nhìn xem, trên mặt đất bày ngay ngắn 3 đồng tiền đồng. Con chim sẻ thấy anh cất tiền xong, lại kêu chiêm chiếc như đang hỏi, liệu có thể bói thêm lần nữa không? Chỉ được bói một lần. Tiết lộ thiên cơ quá nhiều sẽ bị thiên khiển. Thật ra Hứa Phàm hiểu rõ đâu phải thiên khiển gì. Cùng một đối tượng chỉ bói được một lần, căn bản không thể vặn lông cừu được. Con chim sẻ hơi thất vọng, lại nói hôm qua đã giới thiệu Hứa Phàm cho hai bạn nó sẽ đến tìm anh xem bói. Vậy mai ta ở nhà đợi nó. Con chim sẻ vỗ cánh bay ra khỏi viện. Hứa Phàm cũng cầm biển hiệu xem bói của mình, chuẩn bị dọn hàng. Biển hiệu chỉ có 2 chữ đen, thấy đơn điệu nên anh dùng than củi viết thêm 4 chữ nhỏ nhất nhật nhất toán. Sạp của Hứa Phàm bày cạnh chỗ bán trứng của lão Vương. Sớm thấy Hứa Phàm, có muốn mua mấy quả trứng ăn thử không? Đảm bảo ngon, không mua. Trừ khi ông tặng ta 2 quả ăn thử. Cái thằng nhóc này thật. Khéo nói, Hứa Phàm ngồi trên ghế gỗ nhắm mắt dưỡng. Thần, lão Vương thì gào to giao bán trứng. Chẳng mấy chốc đã bán được nửa giò. Thấy sạp của Hứa Phàm nửa ngày không ai đói hoài, lão Vương nhịn không được lên tiếng. Ngươi bày sạp thế này không ổn đâu. Có thể bói nào? Nhưng ngươi không, nếu không phải người già có tuổi thì cũng là đạo sĩ phiêu bạt. Ngươi trẻ măng lại trông sáng sủa. Ai mà tin ngươi chứ, lão Vương. Ông không hiểu rồi, xem bói quan trọng, nhất là chữ duyên, giống như câu cá vậy. Ai muốn thì cắn câu, người không tin thì ông có dao, nửa cũng vô ích. Lão Vương nghe xong, trong lòng thầm nhủ tiểu tử này tuổi không lớn mà khá hiểu chuyện. Đắn đo hồi lâu, vẫn không kìm lòng được, muốn Hứa Phàm bói cho một quẻ. Được thôi, vậy ngươi xem cho ta, xem thử tài vận của ta. Hứa Phàm ngước mắt nhìn lão Vương đang sốt sắng, tay phải bấm ngón tay tập trung tính toán. Trước mắt lập tức xuất hiện một tờ giấy vàng, trên đó viết vài dòng chữ: Vương, đại tài hôm nay về nhà sẽ bị góa phụ lý tống tiền, phải bồi thường 2 lượng bạc. Anh xem xong, khóe miệng khẽ nhếch lên. Điều cảm đó khiến lão Vương trong lòng hoảng hốt. Vương đại tài, hôm nay lão ca về nhà sẽ bị góa phụ lý tống tiền 2 lượng bạc. Đây chính là tài vận của lão ca đó. Nhỏ tiếng thôi, sao tiểu tử biết được đại danh của tôi, lại còn biết cả góa phụ lý? Ta là bán tiên, có tài bấm quẻ. Chuyện dưới gầm trời này không có gì ta không biết. Đừng quản góa phụ lý nữa, cứ nói thẳng đi, tôi rốt cuộc có số phát tài không? Tài vận của lão ca toàn bộ đều liên quan đến góa phụ lý. Lão ca hãy nói rõ chuyện của hai người ra, ta mới tính chuẩn được. Chẳng lẽ cô ta vượng phu? Người trong thôn đều nói cô ta khắc phu mà. Dù nói cái mông cô ta trông như cái bàn mài vậy đó. Hứa Phàm nhìn dáng vẻ ấp úng của lão Vương, trong lòng hiểu rõ chắc chắn có điều mờ ám. Lão Vương im lặng một hồi, cuối cùng thở dài một tiếng, chậm rãi kể lại những chuyện của mình với góa phụ lý. Người khác xem bói là xem cho người, hắn lại xem cho cả mèo hoang chó dại. Lão Vương bán hàng bên cạnh thấy hắn kỳ lạ như vậy, không kìm được nhờ Hứa Phàm xem giúp tài vận. Tài vận của lão ca toàn bộ đều liên quan đến góa phụ lý. Lão ca hãy nói rõ chuyện của hai người ra, ta mới tính chuẩn được. Lão Vương ấp úng kể hết chuyện với góa phụ lý. Hóa ra góa phụ lý đã thủ tiết 5-6 năm, ngày tháng qua đi thật khó khăn. Lão Vương này sinh lòng trắc ẩn, không chỉ giúp cô ta bán trứng còn lừa người nhà là vào thành làm việc. Hứa Phàm nghe xong, trong lòng lập tức có tính toán. Hóa ra là thế, lão ca thế này đâu phải phát tài, rõ ràng là sắp hao tài. Mau tránh xa góa phụ lý ra, sớm muộn cô ta cũng lừa sạch lão ca. Không thể nào, cô ấy tốt lắm mà, sáng nay còn đưa tình liếc mắt với tôi. Lão Vương trong lòng vốn không tin, còn đang tính toán bán xong trứng sẽ về thân mật một chút với góa phụ lý. Lão Vương chẳng mảy may để tâm đến lời của Hứa Phàm. Tôi chỉ nói đến đây thôi. 6 văn tiền. Thấy người này có thể tính ra ngay tên thật của mình và chuyện bà góa họ Lý. Lão Vương biết Hứa Phàm có bản lĩnh thực sự nên không dám quỵt nợ. Lão vội vàng từ trong túi bóc ra 6 văn tiền đưa cho cậu. Hứa Phàm cất kỹ. Nhận tiền xong, cậu lập tức dọn dẹp quầy hàng. Lão Vương thấy vậy liền thắc mắc: Tiểu Hứa, sao lại dọn hàng rồi, không xem thêm mấy quẻ nữa à? Ông nhìn trên biển hiệu của tôi viết gì đi. Nhất nhật nhất toán, đó là quy định. Tiết lộ thiên cơ quá nhiều sẽ bị trời phạt. Lão Vương lẩm bẩm, cái quy định này thật kỳ lạ. Rồi lão lại quay sang tính kê đối phó với Lý Bảo. Hứa Phàm chẳng rảnh hơi mà quan tâm lão.
Cậu xách biển hiệu và ghế xếp đi thẳng về nhà. Trong lòng thầm tính toán sự nghiệp xem bói mới bắt đầu, đợi tiếng lành đồn xa. Sợ gì không có khách, còn đoán thể công của cậu cũng nhờ lần xem bói này mà tăng thêm 3 điểm kinh nghiệm. Ngày hôm sau, Hứa Phàm không đi bày hàng vì Chin Sẻ đã hẹn tối nay đưa bạn tới xem bói. Khó khăn lắm mới đợi được đến đêm. Cậu đặt biển hiệu xem bói lên bàn, ngồi ngay ngắn chờ đợi khách hàng, trong lòng thầm nhầm tính không biết bạn của Chin Sẻ sẽ là loài vật nào. Nhưng đợi gần 1 canh giờ chẳng thấy bóng dáng ai. Đúng lúc này, có tiếng gõ cửa nhẹ nhàng vang lên. Hứa Phàm vội đứng dậy, cẩn thận mở hé một khe cửa nhìn ra. Vừa nhìn thấy đã giật bắn mình, bên ngoài là một con rắn đỏ. Chính là con đã quấn cổ cậu trong giấc mơ 2 ngày trước. Cậu trấn tĩnh lại, mời con rắn đỏ vào trong nhà. Con rắn đỏ bò thẳng lên bàn, cuộn tròn bên đèn dầu. Một người một rắn cứ thế nhìn nhau. Người muốn xem quẻ gì? Con rắn đỏ phì phì thè lưỡi. Ô, xem vận may thử nhé, để ta xem nào. Hứa Phàm giả vờ bấm quyết. Trước mắt lập tức hiện ra tờ giấy bói. 7 ngày sau, Bạch Dương Sơn Quân tuần thú, rắn đỏ sẽ được trọng dụng. Phía trên hang của rắn đỏ có một cây bảo dược, có thể trợ giúp loài rắn tu hành. Chữ viết trên đó lại có màu xanh lam nhạt, hoàn toàn khác với màu vàng nhạt khi xem cho lão Vương. Còn viết thêm 2 dòng vận thế, cho đến khi quẻ bói biến mất. Hứa Phàm vẫn chưa hiểu rõ, vấn đề trong đó là có một tin tốt và một tin xấu. Ngươi muốn nghe cái nào trước? Không xa vậy cái đuôi, gấp gáp thúc giục. Vậy ta hỏi ngươi trước, Bạch Dương Sơn Quân là ai? Sao ta chưa từng nghe qua? Bạch Dương Sơn Quân là một con hổ có thể hóa thành người. Biết được đáp án, trong lòng Hứa Phàm dậy sóng mãnh liệt. Thế giới này vậy mà có yêu quái. Hắn lập tức hiểu ra, thiên phú mà mình được ban tặng chỉ có thể giao tiếp với động vật đã mở linh trí. Đại hoàng, chim sẻ và cả hồng xà trước mắt đều như vậy. Sau khi hiểu ra, hắn lập tức lấy lại bình tĩnh. Được rồi, nói chuyện chính sự với ngươi. 7 ngày sau Bạch Dương Sơn Quân tuần thú sẽ để mắt đến ngươi, đây là tin tốt. Còn nữa, phía trên hang xà ngươi ở có bảo dược, 1 tháng sau sẽ chín. Mau về mà tìm, đừng để lỡ mắt. Không, Sa gật đầu lia lịa như gà mổ thóc. Nghe xong lời dặn dò, nó hỏi cần bao nhiêu thù lao. Nghĩ đến chuyện có yêu quái, Hứa Phàm không khỏi nảy sinh một sự kỳ vọng vào tương lai. Đơn giản thôi, nếu ngươi là xà đực thì trả 1 lạng bạc, nếu là xà cái, tiền thì miễn, sau này báo ân là được. Hồng xà nghe xong thì ngẩn người, ngơ ngác không biết làm sao. Cái đuôi nhỏ không tự chủ được mà cọ sát mặt bàn. Ngươi nói một câu đi chứ, chẳng lẽ đến cả đực cái cũng không phân biệt được? Hồng xà lắc đầu, quay mình bò về phía cửa, mở cửa phòng, trốn mất tiêu, mặc cho Hứa Phàm gọi thế nào cũng không ngoảnh lại. Hứa Phàm nhìn hồng xà biến mất trong màn đêm, trong lòng có chút lo lắng, sợ làm con rắn có kịch độc này giận, quay lại tiễn mình một đoạn. Nhưng hắn vừa quay lại bàn, cơ thể đột nhiên phát ra tiếng xương cốt kêu răng rắc. Cả người vậy mà cao thêm 3 phân, cơ bắp cũng cuồn cuộn lên, quần áo đều bị căng chặt lại. Hắn vội vàng nhìn bảng thuộc tính, đoán thể công, kinh nghiệm tăng vọt tận 500 điểm luôn sao? Lên thẳng 509 phần 1000 rồi. Hóa ra là vậy. Chữ màu xanh là mệnh cách hiếm, màu vàng là bình thường. Cái này khác gì quay ga chơi đâu chứ? Kinh nghiệm tăng vọt khiến cho ngũ quan của Hứa Phàm trở nên cực kỳ nhạy bén. Trong đầu xuất hiện thêm nhiều chiêu thức của đoán thể công. Hắn không nhịn được mà luyện tập ngay trong phòng. Động tác mượt mà như mây trôi nước chảy. Luyện xong vẫn chưa thấy đã, hắn tung một cú đấm vào cái ghế lập tức vỡ làm đôi. Kinh phong rít lên vù vù. Đoán thể công đã luyện đến nửa chừng. Hứa Phàm cuối cùng cũng có thực lực để tự bảo vệ mình. Hào hứng đến tận canh 5 mới ngủ thiếp đi. Trưa ngày hôm sau, Hứa Phàm mới tỉnh dậy, đẩy cửa phòng ra. Hắn vươn vai một cái, vừa mới bước một bước, chân đã đá trúng vật gì đó cứng cứng, lăn xa cả trượng. Hắn nhanh chân bước tới xem thử, hóa ra là một lượng bạc. Tối qua nó quay lại trả ơn à? Xem ra là một con rắn được rồi. Người ta xem bói là xem cho người, còn hắn thì đến cả chó mèo cũng xem được. Hứa Phàm vẫn bày hàng ở chợ như thường lệ. Hắn liếc mắt cái là nhận ra gã thợ săn bên cạnh đang mang một tử kết. Đại ca, huynh là thợ săn sao? Tiểu huynh đệ thật thông minh. Tôi tên Hồ Nhị, là thợ săn ở làng Hồ Gia dưới chân núi Bạch Dương. Hồ Nhị chỉ vào thiếu niên đang ráo rác nhìn quanh. Đây là cháu trai tôi, hôm nay dẫn nó vào huyện thành mở mang tầm mắt. Tiểu huynh đệ thông cảm nhé. Hi hi, vậy Hồ đại ca có nghe qua về Bạch Dương Sơn Quân không? Vừa nghe thấy 4 chữ Bạch Dương Sơn Quân, nụ cười trên mặt Hồ Nhị lập tức biến mất. Đứa cháu bên cạnh lại đột nhiên có phản ứng lạ. Nhị thúc, Sơn Quân. Trẻ con im miệng, bị nhị thúc lớn tiếng quát mắng. Hồ Tiểu Song ấm ức ngậm miệng lại. Thấy phản ứng của hai chú cháu bọn họ, trong lòng Hứa Phàm đã có câu trả lời. Họ quả nhiên biết chuyện về Bạch Dương Sơn Quân. Tiểu huynh đệ, cậu làm nghề gì thế? Hứa Phàm nhướng mày với Hồ Nhị, một tay chỉ vào hàng chữ trên tấm biển gỗ bên cạnh. Xem bói sao? Hồ Nhị lộ vẻ không thể tin nổi. Trong mắt ông ta, tên này trẻ người non dạ,
Làm việc chẳng xong, thanh niên này thì có bản lĩnh thật sự gì chứ? Gặp gỡ chính là duyên phận. Hồ đại ca có muốn xem một quẻ không? Hồ Nhị xua tay tỏ ý từ chối. Không thể cứ thế mà lãng phí tiền bạc được. Hứa Phàm liếc mắt liền nhìn thấu tâm tư của Hồ Nhị. Lần này tôi không thu tiền. Thật sao? Đương nhiên. Hứa Phàm khẽ gật đầu. Hồ Nhị vừa định nhờ Hứa Phàm xem giúp mình xem có gặp vận may không. Trong lòng bỗng do dự một chút. Mình làm thợ săn nửa đời người rồi. Cái mạng này vốn vậy rồi, chỉ bằng để cơ hội miễn phí này cho đứa cháu đích tôn của nhà mình. Xem giúp tôi xem mệnh của cháu tôi thế nào. Hứa Phàm giả vờ, bấm ngón tay tính toán, trước mặt bỗng xuất hiện một tờ giấy xem bói. Trên đó in những dòng chữ màu vàng. Hồ Tiểu Song, chiều mai sẽ mất mạng tại sông Tiểu Lam thôn Hồ gia. Hứa Phàm nhìn Hồ Tiểu Song một cái, hít sâu một hơi, sắc mặt trở nên nghiêm trọng. Hồ đại ca, mệnh của cháu ông không tốt lắm. Nghe thấy lời này, Hồ Nhị run bắn cả người. Tiểu huynh đệ, cậu nói rõ ràng một chút. Chuyện này là sao? Hứa Phàm nhìn về phía thiếu niên mặt đen Hồ Tiểu Song bên cạnh. Ân cần dặn dò Hồ Tiểu Song, mấy ngày tới tuyệt đối đừng ra sông Tiểu Lam, nhớ kỹ. Hồ Tiểu Song gãi đầu, ngoan ngoãn gật đầu. Trong ấn tượng của cậu, ngày thường cậu vẫn thường cùng đám bạn ra sông Tiểu Lam bơi lội bắt cá. Gần đây cá dưới sông đang rất béo. Tại sao cháu lại không được ra sông Tiểu Lam? Nhưng lúc này Hứa Phàm đã bắt đầu dọn hàng. Anh vác tấm bảng hiệu lên, quay đầu mỉm cười với Hồ Nhị. Thiên cơ bất khả lộ. Bất khả lộ. Khi bóng dáng Hứa Phàm biến mất nơi đầu đường, Hồ Nhị mới thu lại ánh mắt. Trong lòng có chút hối hận. Chẳng lẽ vì mình không chịu nói chuyện của Bạch Dương Sơn Quân nên đã đắc tội với vị tiểu huynh đệ xem bói này rồi? Có khi nào lại đang hù dọa chúng ta không? Dù sao cũng chẳng tốn tiền. Hồ Nhị thầm tự an ủi bản thân như thế. Nhưng cậu bỗng giật mình kinh hãi. Nhị thúc, lúc nãy thúc có nói tên của cháu không? Còn cả sông Tiểu Man bên làng nữa, nhị thúc chưa nói. Biết được câu trả lời, Hồ Nhị vỗ mạnh một phát thật kêu vào đùi mình. Hối hận khôn cùng, hắn vội đuổi theo hướng con phố để tìm người, nhưng đâu còn thấy bóng dáng Hứa Phàm nữa. Thúc cháu mình gặp đúng cao nhân rồi. Hôm sau, Hồ Tiểu Song ở nhà chẻ củi một mình, khắp người vừa nóng vừa mệt. Cậu thầm nghĩ, nếu như giống mọi khi, ra sông Tiểu Nam bơi một chuyến thì sướng biết mấy. Ý nghĩ vừa lóe lên thì Hứa Phàm, lời dặn dò hôm qua lại vang bên tai, không được ra sông Tiểu Nam. Đúng lúc này, từ cửa truyền đến tiếng gọi của bạn nổi khố. Anh Tiểu Song ơi, ra sông Tiểu Nam mò ba ba không? Thiết trụ đứng ở cửa với vẻ mặt đầy hớn hở. Hồ Tiểu Song hơi do dự, lắc đầu. Tôi không được đi đâu. Đi mà. Để tôi đi gọi thêm Cẩu Xính và Tiểu Thiên với bản lĩnh 4 đứa mình. Mò đại cũng được 7-8 con ba ba lớn. Nghe thấy có thể mò ba ba, lòng Hồ Tiểu Song bỗng chốc dao động, nhưng vẫn nghiến răng từ chối. Không được, tôi còn phải gánh nước. Thấy Hồ Tiểu Song nhất quyết từ chối, Thiết trụ tỏ vẻ không vui. Vậy thôi, tôi với Cẩu Xính và Tiểu Thiên đi mò ba ba đây. Đi nhé. Hồ Tiểu Song định nói gì đó, nhưng Thiết trụ đã chạy biến khỏi cửa từ lâu. Hoàng hôn buông xuống, nhị thúc của Hồ Tiểu Song và nồi hài thuốc trở về, vùi thuốc đầy ắp. Mấy người đang ngồi trong sân rửa tay. Ngoài sân bỗng vang lên tiếng trẻ con kêu khóc thảm thiết. Xảy ra chuyện rồi, anh Thiết trụ bị quỷ nước kéo xuống rồi. Chuyện kinh hoàng này khiến mọi người trong sân không thể ngồi yên. Tiểu Song cùng các bậc tiền bối lập tức chạy về phía sông Tiểu Nam. Ở đầu làng đã có một vòng dân làng vây quanh. Từ giữa đám đông đang truyền đến tiếng khóc thương tâm thảm thiết của cha mẹ Thiết trụ tử. Hồ Nhị theo bản năng nhìn sang đứa cháu trai bên cạnh, trong lòng không khỏi cảm thấy may mắn. Cũng may Tiểu Song ngoan ngoãn nghe lời, nếu không hôm nay người nằm đó khóc thương bên thi thể chính là người nhà mình rồi. Hôm qua đúng là vị bán tiên xem bói đó mà. Sao mình không biết nắm lấy cơ hội thỉnh giáo một phen? Hồ Tiểu Song lo lắng chen vào đám đông, chỉ thấy người bạn Thiết trụ tử đang nằm trên đất. Bạn thân từ nhỏ Thiết trụ tử cứ thế mà ra đi vì đuối nước. Hồ Tiểu Song cả người sững sờ như bị sét đánh. Có lẽ là Thiết trụ tử đã thế mạng cho mình. Chỉ chậm một bước, nếu mình ngăn được Thiết trụ tử xuống sông thì cậu ấy đã không đăng xuất rồi. Mọi sự đều do thiên định. Tiền lộ họa phúc ta tiên tri, chỉ tính cho người hữu duyên. Xem bói đây, xem bói đây. Trong núi Bạch Dương, một nữ tử váy trắng đi chân trần trong núi. Bàn chân không vương chút bụi trần. Nàng có ngũ quan tuyệt mỹ, tựa như tiên nữ hạ phàm, nơi nàng đi qua vạn vật lặng thinh. Bách thú cúi đầu, hóa ra là ở đây, ta ngửi thấy hơi thở của ngươi rồi. Tiểu Gia Hòa, Hồng Sa cảm nhận được uy áp bên ngoài hang, liền bỏ ra ngoài. Sơn Quân đại nhân, Tiểu Gia Hòa. Bạch Dương Sơn Quân ngồi xuống đưa bàn tay,
Thanh mảnh ra, Hồng Sa hiểu ý. Men theo lòng bàn tay bò lên vai Sơn Quân. Hồng độ xà hiếm thấy trên đời. Sống hơn 80 năm, hóa ra là một con rắn cái. Ngươi chưa từng sát sinh, tâm tính thuần khiết lương thiện, có muốn theo ta tu hành không? Thuộc hạ đồng ý, ngươi nên gọi ta một tiếng Càn Nương. Theo cách hiểu của Sơn Quân về nhân gian yêu vật, tu luyện thành công, đức nàng chỉ dẫn hay dạy dỗ thì nên nhận nàng làm mẹ. Hồng Sa trườn xuống đất, lập tức đổi miệng, Càn Nương, sau này ngươi là yêu của núi Bạch Dương rồi, đặt tên cho ngươi là Liễu Hồng Trần được không? Đa tạ Càn Nương, Hồng Trần rất thích. Vậy Càn Nương tên là gì? Bạch Dương Sơn Quân nghe vậy sững người một lát, rồi quay lưng đi. Càn Nương từng có tên là Vô Kỳ. Cái tên này đừng nói cho bất kỳ ai hay yêu quái nào. Hồng Trần gật đầu, ghi nhớ tên của Càn Nương vào lòng, không dám hỏi nhiều. Sau đó Bạch Dương Sơn Quân vẫy tay gọi nàng, Hồng Trần. Theo Càn Nương về nghỉ ngơi đi. Sơn Quân vốn định đưa nghĩa nữ mới nhận về dạy dỗ tử tế, dự tính không quá 10 năm Hồng Trần sẽ đột phá, hóa thành hình người. Càn Nương, con không thể đi, con phải đợi bảo dược trên đá chín. Chín sao? Ở đây có bảo dược à? Bà phất tay một cái, Liễu Hồng Trần liền từ dưới đất bay lên vai bà, sau đó nhảy vọt lên tảng đá lớn. Chưa đợi Liễu Hồng Trần kịp phản ứng, cả hai đã đến hố sâu nơi có bảo dược. Trong gió, cô hình dáng của bảo dược lại chín thêm vài phần. Lá cây vẫn xanh mướt. Bảo dược loại rắn, nha đầu con thật có cơ duyên. Ăn vào rồi luyện hóa, có thể tiết kiệm được rất nhiều thời gian khổ tu, trực tiếp đạt đến cảnh giới hóa hình, không thể bỏ lỡ. Con cứ ở đây chờ đợi, đợi sau khi con uống bảo dược, chắc cũng đến lúc phải ngủ đông. Rồi, xuân năm sau Càn Nương sẽ đón con. Sau khi sắp xếp xong, Liễu Hồng Trần dùng đầu dụi vào gò má trắng ngần của bà. Càn Nương đối với con thật tốt. Liễu Hồng Trần tiễn biệt Càn Nương Sơn Quân rời đi, bò về hang rắn. Mệnh trong trời đã định, tiền lộ họa phúc ta tiên tri, chỉ xem cho người có duyên. Xem bói đã hơn 1 tháng qua, Hứa Phàm bất kể mưa gió đều ra sạp xem bói. Hiệu quả của đoán thể công dần dần phát huy, khí huyết dồi dào, không ngừng cung cấp nhiệt lượng cho hắn. Gần đây việc làm ăn của hắn tốt lên nhiều, khách hàng đều là những nông dân hay bà lão mịt mờ số phận. Cộng thêm xem bói rất chuẩn, lại còn mang lại giá trị cảm xúc dồi dào. Hắn thế mà lại được danh xưng Hứa Tiểu Bán Tiên. Ký chủ Hứa Phàm, cảnh giới phàm nhân, thiên phú nhất nhật nhất toán, truyền thụ công pháp nhập môn, đoán thể công 647. Hứa Phàm nhìn những con số trên bảng hệ thống, khuôn mặt đầy cạn lời. Nếu không nhờ 500 kinh nghiệm của con rắn đỏ kia tặng, đoán thể công tính toán kỹ cũng phải mất 1 năm mới có thể viên mãn. Hứa Phàm lấy cuốn họa bản trong túi vải ra lật xem. Tuy đã xem xong nhưng xem mãi không chán. Chẳng bao lâu sau, hai thiếu nữ đi đến trước sạp xem bói của hắn. Là hắn, chính là hắn. Tiểu thư, bà Trương nói chính là hắn. Xem bói chuẩn lắm đúng không tiểu thư? Trẻ quá. Hứa Phàm thấy có khách đến cửa, đặt cuốn họa bản xuống, ngước mắt nhìn, thấy là hai thiếu nữ, một chủ một tớ. Nhìn cách ăn mặc và khí chất, cuối cùng cũng gặp khách sộp. Hai vị cô nương muốn xem gì? Bản bán tiên ở đây cái gì cũng xem được. Ánh mắt Hà Tú Tú rơi vào trang bìa cuốn họa bản vừa đặt xuống, mắt lập tức trợn tròn, chạy nhanh đến trước sạp. Anh cũng thích xem chuyện thư sinh và hồ yêu sao? Những câu chuyện không thể không kể, thật đáng tiếc. Ái Hồ chân nhân vẫn chưa viết xong, lúc rảnh rỗi đọc giải khuây thôi. Chuyện trong họa bản là hư cấu, không nên tưởng thật. Hà Tú Tú đặt họa bản xuống, thấy nha hoàn Bình Nhi đứng ở xa, liền ghé sát tai Hứa Phàm, hạ thấp giọng, tôi đã hỏi cha tôi rồi, thế gian này thực sự có yêu quái. Nói xong, cô ấy đứng dậy lùi lại 2 bước, vẻ mặt hơi buồn bã, cho nên câu chuyện chắc là thật. Thư sinh tìm kiếm hồ thất, chịu bao khổ cực, không biết đã tìm thấy chưa? Vừa nói, tâm trạng Hà Tú Tú rơi xuống đáy vực, giọng nói cũng ngày càng nhỏ lại. Hứa Phàm thấy cô gái này lậm họa bản quá sâu, liền thuận theo ý cô ấy. Được rồi, câu chuyện đó là thật. Ta tin người và yêu có duyên ắt sẽ thành quyến thuộc. Thư sinh nhất định sẽ tìm được người vợ hồ yêu. Đúng vậy. Nếu không để thư sinh và hồ yêu đoàn tụ, tôi sẽ rủ một đám người đi xử lý Ái Hồ chân nhân. Vậy nên, rốt cuộc cô có phải đến xem bói không? Xem chứ. Hà Tú Tú gật đầu, bỗng nhiên trở nên thẹn thùng, giọng nhỏ như muỗi kêu, nhân duyên. Cô nương không cần phải như vậy. Thiếu nữ nào mà chẳng mơ mộng chuyện tình duyên, đó là lẽ thường tình thôi. Nụ cười này khiến thiếu nữ càng thêm thẹn thùng, vội cúi đầu xuống. Hứa Phàm nhìn Hà Tú Tú đang xấu hổ, môi khẽ động, ngón tay nhanh chóng bấm quẻ. Giấy xem bói xuất hiện hư ảo trước mặt anh. Trong nháy mắt, anh trợn tròn mắt. Trên giấy xem bói xuất hiện một dòng chữ xanh. Hà Tú Tú 3 năm sau sẽ gả cho Mộ Dung Tầm.
Hứa Phàm chưa từng dự tính được, khi bài sạp trên đường phố, lại gặp được người thứ hai có mệnh cách màu xanh. Trước đó, ngoại trừ con hồng xà kia, mệnh cách của những người và động vật khác đều là màu vàng. Thiếu nữ tên Hà Tú Tú này, nhìn thì không có gì đặc biệt, vậy vấn đề chắc chắn nằm ở phu quân tương lai của cô ấy, Mộ Dung Tầm. Hà Tú Tú, cô có một mối lương duyên tốt đấy, phú quý cực lớn đang chờ cô, xin tiên sinh hãy chỉ giáo. Tiểu nữ nhất định sẽ hậu tạ. Phu quân tương lai của cô là người hoàng thất, tên chỉ có một chữ Tầm, tiên sinh. Nói có thật không? Hà Tú Tú khi nghe chuyện này, theo bản năng lùi lại 2 bước, mặt đầy vẻ không tin nổi. Là thật. Xin cô nương đừng để người thứ ba biết. Đa tạ tiên sinh. Hứa Phàm thấy hai người đã đi xa, lập tức thu dọn đồ đạc chạy về nhà. Lúc này, kinh nghiệm đoán thể công của hắn đã viên mãn, sự phấn khích trong lòng không thể kìm nén được nữa. Tiêu Bán Tiên xem bói nổi danh khắp huyện, quay đầu đã dính vào vụ án mất tích liên hoàn. Sau khi xem bói xong cho Hà Tú Tú, cảnh giới của Hứa Phàm đã thăng cấp, không còn là phàm nhân mà là thôi thể. Thôi thể chính là tôi luyện cơ thể. Vừa bước vào con hẻm, hắn không còn kìm nén sự lột xác của cơ thể nữa, trong đầu đã có các chiêu thức cơ bản của đoán thể công. Vô cùng thành thạo, Hứa Phàm bắt đầu thử điều động khí huyết bản thân. Trong nháy mắt, một luồng dòng khí ấm màu đỏ dâng lên từ lòng bàn chân, xông thẳng đến tim. Hứa Phàm nắm chặt nắm đấm, bất ngờ đấm vào bức tường gạch xanh trước mặt. Bức tường bị đấm thủng một lỗ lớn đủ cho một người đi qua. Khói bụi bay mịt mù, Hứa Phàm nhe miệng cười, nhìn vào nắm đấm không có một chút cảm giác đau đớn, ngay cả da cũng không chảy xước. Không hổ danh là thôi thể, công pháp đã luyện thành rồi. Tiếng động Hứa Phàm gây ra rất lớn, âm thanh truyền ra khiến các tiểu thương gần con hẻm đều nghe thấy. Các tiểu thương và người qua đường tụ tập ở đầu hẻm, khó khăn nuốt nước bọt, kinh hãi nhìn vào con hẻm sâu thẳm. Kể từ khi vị tiểu tiên sinh xem bói đánh bị thương đám người Điền Ba Bì, tất cả bọn chúng đều đã về nhà dưỡng thương. Trong con hẻm nhà họ Ngô vốn không có ai vào, đám đông đứng xem dần đổ mồ hôi lạnh sau lưng. Bên trong con hẻm rốt cuộc có thứ gì vậy? Tiếng vang đùng đùng liên hồi đó, giống như nhịp tim của một sinh vật sống. Không một ai đủ can đảm để vào xem xét. Ngược lại tất cả đều vội vàng giải tán khỏi ngõ nhà họ Ngô. Trong ngõ có yêu quái. Có người bán rong nghe xong liền chạy đi báo quan, mời bộ khoái ở nha môn đến con ngõ bắt yêu. Hứa Phàm biết động tĩnh mình tạo ra quá lớn, liền trèo tường ở ngõ nhà họ Ngô đi đường vòng quay lại chợ. Ta chỉ là muốn thử nghiệm thực lực một chút, sao lại bị kéo vào chuyện liên quan đến yêu quái rồi? Trí tưởng tượng của đám đông thật phong phú. Sáng sớm hôm sau, Hứa Phàm vì đã mở khóa được Khai Sơn đao pháp, liền đi thẳng đến tiệm rèn, làm binh khí dùng loại sắt tốt nhất qua ngàn lần rèn giũa, đúc một thanh dài 2 thước, Khai Sơn đao phiên bản cỡ lớn. 10 ngày sau đến lấy. Yên tâm, tiền cọc đã đủ thì tuyệt đối không lỡ việc. Sau khi đặt cọc, Hứa Phàm quay người vội vã đến chợ bày sạp. Sau khi đi đến địa điểm bày sạp cố định của mình, lại phát hiện lão Vương đã lâu không gặp. Lão Vương lâu rồi không gặp, làm ăn thế nào? Nhờ phúc của cậu. Từ khi cậu nhắc tôi tránh được rắc rối của góa phụ họ Lý, tôi ngày nào cũng giúp cậu quảng cáo. Cậu bây giờ ở huyện Vân Định này, đứng đầu bảng xem bói rồi. Còn một chuyện nữa, thằng em họ Lại Tử của tôi đã cải tạo quy trình, trông rất tử tế. Bà Mai đều đến tận cửa dạng mõ rồi, sửa được là tốt rồi. Hôm qua ở chợ đồn rằng có yêu quái. Là thật sao? Chắc không phải lời đồn đâu. Chúng ta cũng nên về thôi, đừng có đồn bậy. Lão Vương vừa bán xong trứng thì một ông lão hớt hải chạy đến, mặt mày sáng ngét. Lão Vương mau lên, em họ Lại Tử của ông mất rồi. Lý trưởng đã đi báo quan ở nha môn rồi. Cái gì? Đang yên đang lành, sao lại đột ngột ra đi như vậy? Lão Vương trong lòng đau xót liền chạy thục mạng theo ông lão. Hứa Phàm nhìn theo bóng lưng hai người, vẻ mặt ngỡ ngàng. Vừa nghe tin Lại Tử được làm lại cuộc đời, trước mắt đã âm dương cách biệt. Đúng là thế sự vô thường. Lúc đó anh ta xem là nhân duyên, nếu như lúc đó xem tai ương, có lẽ mình đã có thể giúp anh ta tránh được kiếp nạn này. Việc Vương Lại Tử đăng xuất không hề đơn giản. 2 ngày sau, Hứa Phàm vẫn bày sạp như thường lệ. Chị gái Hứa Vân vẻ mặt lo lắng tìm đến. Tiểu Phàm, tỷ phu của đệ không thấy đâu nữa rồi. Tỷ cứ ngồi xuống từ từ nói đã. Sắc mặt Hứa Phàm trở nên nghiêm trọng, hắn đỡ Hứa Vân ngồi xuống bên bàn trà. Huynh ấy đi công vụ, 2 ngày rồi chưa thấy về nhà. Sống không thấy người, hẹo không thấy xác. Huyện nha không phải người đi tìm sao? Có tìm rồi, nhưng cùng mất tích với huynh ấy còn có Điền Bộ Đầu và mấy vị bộ khoái đều không có tin tức. Tỷ phu đi đâu điều tra vụ án? Thôn Thượng Hà ở ngoại thành. Hứa Phàm khựng người lại. Lão Vương chính là người thôn Thượng Hà. Tỷ phu chắc chắn là đang điều tra nguyên nhân cái mất của Vương Lại Tử. Thời gian hoàn toàn trùng khớp. Hứa Vân nắm chặt lấy tay áo Hứa Phàm, đôi mắt đẫm lệ khẩn cầu. Tiểu Phàm, đệ biết xem bói mà, mau tính xem huynh ấy đang ở đâu. Bát tự ngày sinh tỷ biết. Tỷ à, đệ xem tướng mặt để bói,
Huynh ấy không có ở đây, không tính được. Hứa Phàm an ủi chị gái rồi biết được. Huyện Nha phái người tìm kiếm thôn Ngũ Cốc. Dân làng nói nhóm của tỷ phu đã rời khỏi thôn ngay hôm đó. Huyện lệnh đã báo cáo lên cấp trên chờ chi viện. Hứa Phàm hiểu rõ cách làm việc trì trệ của nha môn. Nhóm của tỷ phu ở ngoài đồng hoang rất có thể đã gặp chuyện. Hơn nữa tỷ tỷ luôn yêu thương hắn, tuyệt đối không thể để tỷ tỷ còn trẻ mà đã thành góa phụ. Tỷ yên tâm đi, tỷ phu là người tốt, ắt có quý nhân sẽ ra ngoại thành tìm huynh ấy ngay, chắc chắn sẽ đưa huynh ấy về nguyên vẹn. Hứa Văn vừa mừng vừa lo. Nếu như không tìm thấy phu quân mà lại mất thêm cả đệ, thì tỷ biết sống sao đây? Chị cứ yên tâm, đệ có võ công, thân thủ cường tráng lắm. Sau hàng này tỷ giúp đệ thu dọn, về nhà đợi tin tốt của đệ nhé. Vụ án mất tích và ra đi liên hoàn ở huyện Vân Định. Vương Lại Tử đã hoàn lương lại tử vong kỳ lạ. Tỷ phu đi điều tra vụ án, sống không thấy người, hẹo không thấy xác, nhìn thấy tỷ tỷ khóc đỏ cả mắt. Hứa Phàm không thể ngồi yên được nữa, hắn chạy đến tiệm rèn, bác thợ rèn nhận ra người thanh niên đã đặt rèn thành Khai Sơn đao cỡ lớn 2 ngày trước. Thanh đao người đặt vẫn còn sớm lắm, chưa rèn xong nhanh vậy đâu. Cho ta một cây Khai Sơn đao loại thường trước. Hứa Phàm mở tiệm rèn chi ra 8.000 bạc, mua một thanh Khai Sơn đao bình thường, dùng không thuận tay lắm nhưng cũng tạm chấp nhận được. Hứa Phàm hỏi thăm đường đi đến thôn Thượng Hà. Anh đeo theo thanh Khai Sơn đao trên con đường rời khỏi huyện thành Vân Định, lác đác vài cỗ xe ngựa và người đi đường. Hứa Phàm gặp một lão nông ở làng bên cạnh thôn Thượng Hà. Đối phương cũng đã nghe về chuyện có người mất và những điều xui rủi. Chuyện mất tích đó, tôi nghe người trong thôn, người lớn tuổi nhất kể lại rằng đó là do chọc giận yêu vật đấy chàng trai à. Dạo này đừng đến thôn Thượng Hà nữa kẻo uổng mạng đấy ha ha. Ta đến đây chính là để thu phục yêu. Nghe thấy câu đó, lão nông ngẩn người tại chỗ. Không ngờ vẫn còn người trẻ tuổi không sợ ra đi như vậy. Hứa Phàm xua tay, từ biệt lão nông tại ngã ba đường. Khi chạy đến đầu thôn Thượng Hà, trời cũng đã dần tối sầm lại. Trong thôn có 2 gã hán tử đi ra, trong đó có một người vừa nhìn đã nhận ra Hứa Phàm. Tiểu Bán Tiên, sao ngài lại đến đây? Lý Lao ca, ta đến thôn Thượng Hà có chút việc cần xử lý. Gã hán tử được gọi là Lý Lao ca đó, không ngờ Tiểu Bán Tiên lại nhớ rõ tên của mình, liền nhiệt tình dẫn đường cho Hứa Phàm vào trong thôn. Hứa Phàm không thấy bóng dáng nhiều dân làng, bên tò mò hỏi thăm, chẳng phải do tên lại tử đó gây chuyện sao? Ngày mai hắn sẽ được hạ huyệt rồi. Mọi người trong thôn đều đang ở nhà hắn. Lại tử đúng là xui xẻo thật, mắt thấy ngày lành sắp đến, vậy mà lại ra đi thảm khốc như vậy. Lý Vu nói đến cuối, dường như nghĩ đến chuyện gì đó rất đáng sợ. Gã hán tử vạm vỡ bỗng dùng mình một cái. Hứa Phàm biết việc Vương Lại Tử đang xuất có gì đó không ổn, bèn đề nghị đến linh đường của Vương Lại Tử, tìm lý trưởng để tìm hiểu thêm tình hình. Đến nơi đang tổ chức hậu sự, Hứa Phàm thấy người đeo tang phục đông hơn hẳn. Nghĩa tử là nghĩa tận. Hứa Phàm đến linh đường Vương Lại Tử thắp 3 nén nhang, đêm xuống. Hứa Phàm tạm thời nghỉ lại tại nhà lý trưởng để cảm ơn sự tiếp đãi chu đáo này. Hứa Phàm quyết định xem miễn phí cho lý trưởng một quẻ. Lý trưởng là một lão nhân ngoài 60 tuổi. Điều ông lão quan tâm nhất là mình có thể sống được bao lâu. Hứa Phàm vừa xem qua quẻ mệnh, phát hiện lý trưởng lại là một bậc đại thọ. Dù chỉ là mệnh cách màu vàng, nhưng vẫn còn đến 20 năm tuổi thọ. Kết quả này khiến ông lão phấn khởi đến đỏ mặt tía tai. Sau khi hai người khách sáo một hồi, Hứa Phàm bắt đầu hỏi chính sự. Vương lý trưởng, thực không dám giấu, ta đến đây là để tìm người. Có phải những sai nha mất tích không? Đúng vậy. Tỷ phu của ta cũng ở trong đó. Hôm qua các quan nha trên huyện xuống tìm người. Lão Hủ cũng đã huy động thanh niên trong làng đi tìm ở những cánh rừng gần đây, nhưng chẳng tìm thấy gì cả. Khi nói chuyện, Hứa Phàm mím môi, ánh mắt như lưỡi dao nhìn thẳng vào lý trưởng, nhưng không phát hiện được gì từ lão ông này. Hứa Phàm hạ quyết tâm, quyết định thử lòng lý trưởng. Vương lý trưởng, ta nghi ngờ sự ra đi của Vương Ái Tử và việc sai nha mất tích có liên quan với nhau. Vương lý trưởng run rẩy cả người. Lão đã sớm biết Tiểu Bán Tiên có bản lĩnh thật sự, lao tiền đến trước mặt Hứa Phàm, bịch một tiếng quỳ xuống. Xin Tiểu Bán Tiên hãy cứu lấy làng Thượng Hà chúng tôi. Hành động này khiến Hứa Phàm không kịp trở tay. Anh vội vàng đỡ Vương lý trưởng dậy. Lý trưởng mau đứng lên, chúng ta từ từ nói chuyện. Tiểu tử không dám nhận đại lễ này. Hai người ngồi xuống lần nữa. Lão, ông dùng giọng già nua khàn đặc cố hạ thấp âm lượng. Tiểu Bán Tiên có yêu quái, bí mật này Vương lý trưởng đã nén trong lòng bấy lâu. Lão không dám tiết lộ tin này trong làng, vì sợ sẽ gây ra hoảng loạn. Ngày hôm đó các quan nha đến điều tra, sắc mặt còn tệ hơn cả khi mất mẹ. Khi mặt trời sắp lặn, vị quan nha dẫn đầu nói phải về mời cao thủ phá án đến. Nhóm người đó không ở lại làng qua đêm mà rời đi ngay. Lão từng nghe lão lý trưởng làng bên cạnh nói rằng trên đời này có yêu quái ăn thịt người. Lại Tử là lão nhìn nó lớn lên từ nhỏ. Trước đây quả thực nó không ra gì, nhưng sau khi đến chỗ Tiểu Bán Tiên xem bói, cả người nó đã tốt lên hẳn. Nó ra đi thảm quá.
chỉ còn lại mỗi cái đầu. Ra đi không nhắm mắt, lúc chôn cất. Con phải dùng gỗ để làm thân thể, Vương lý trưởng nói. Lão Lệ Tôn mở mắt, vừa xót thương cho cái chết thảm của đứa cháu, vừa lo lắng cho sự an nguy của cả làng về sau. Yêu quái trong núi không biết ẩn náu phương nào. Quan phủ lại đang thiếu hụt nhân thủ, sau này còn ai dám đến thôn Thượng Hà nữa. Lão vốn định sau khi chôn cất Vương Nhị Tử sẽ dẫn theo vài người trẻ tuổi lên huyện mời cao nhân về giải quyết. Hứa Phàm trấn an Vương lý trưởng, nghĩ rằng dù sao mình cũng phải đến nha môn, liền nhận lấy trọng trách trừ yêu. Nằm trên giường, Hứa Phàm trằn trọc thao thức. Lúc này vấn đề lớn nhất đặt ra trước mắt anh là con yêu quái đó rốt cuộc đang ở đâu. Vương Nhị Tử ra đi đầy kỳ bí, khi được tìm thấy chỉ còn lại mỗi kẻ thủ cấp. Hơn nửa thôn tập trung đưa tang, mặc đồ hiếu. Tám trắng niên khiêng quan tài. Hứa Phàm đứng trên gò đất nhỏ cạnh thôn, nhìn đoàn người chôn cất phần đầu của Vương Nhị Tử. Sau khi lo xong hậu sự, Vương lý trưởng sắp xếp một thanh niên trong thôn hỗ trợ Hứa Phàm tìm dấu vết. Cậu thanh niên đưa anh đến nơi tìm thấy đầu Nhị Lại Tử. Vết xi dâu khô khốc dính trên cỏ héo, thấm đẫm vào lòng đất vàng. Bạch Dương Sơn có xa đây không? Bạch Dương Sơn à? Xa lắm, nghe nói nằm ở phía bên kia huyện thành. Yêu quái Bạch Dương Sơn muốn xử người, chắc chắn sẽ không đi đường vòng xa thế này. Chẳng thà chèn sạch đám buffet dưới chân núi cho nhanh. Hai người lượn quanh mấy ngọn đồi gần thôn, nhưng chẳng tìm thấy manh mối nào. Chưa về thôn dùng bữa, cậu thanh niên kể chuyện đặt bẫy, bắt thỏ rừng. Hứa Phàm đang bế tắc, bỗng lóe lên một tia sáng trong đầu. Chiều nay không tìm nữa, ta phải về huyện tìm thêm người. Buổi chiều Hứa Phàm không ra khỏi thôn tìm người, mà bí mật bàn bạc với Vương lý trưởng vài câu, rồi nghỉ ngơi trong thôn, đợi đến khi mặt trời khuất sau núi. Dưới sự đưa tiễn của lý trưởng, anh lặng lẽ rời thôn, một lần nữa bước lên con đường đất nối thôn Thượng Hà và huyện thành. Nếu đã không tìm thấy yêu quái, vậy thì để nó tự lộ diện. Tỷ phu, Lý Đông và mọi người mất tích trên đường về huyện. Hứa Phàm cũng mô phỏng lại tình cảnh đó. Đêm tối ngủ lại ven đường, ôm cây đợi thỏ. Anh chọn một khu đất trồng đốt đống lửa, tay cầm gậy gỗ, xiên mấy chiếc bánh bao trắng bên đống lửa, nường khai sơn đao đặt ngay bên cạnh người, để có thể lấy bất cứ lúc nào. Tiếng sột soạt trong rừng bách. Nhờ đoán thể công đã đạt viên mãn, hắn nhìn thấy cây bách gần nhất trong bóng tối. Ngay tại nơi ánh lửa soi sáng, lộ ra một cái đầu rất lớn, một con sóc sán siêu to khổng lồ. Hứa Phàm thấy vậy liền thở phào nhẹ nhõm. Thứ đáng lo không thể là cái nhóc đáng yêu này. Nhóc con mau lại đây. Hứa Phàm vẫy vẫy tay, cầm gậy xiên bánh bao thử giao tiếp. Con sóc lớn thấy động tác của Hứa Phàm, nó liền ngửi mùi trong không khí. Do dự một lát, nhảy xuống từ cây bách rồi tiến lại đống lửa. Hứa Phàm đưa bánh bao nướng, cầm lấy ăn đi. Dùng thụ ngữ giúp con sóc hiểu được. Nó cẩn thận nhận lấy, gỡ chiếc bánh bao thơm phức từ gậy gỗ. Hai chân trước của nó ôm chặt lấy chiếc bánh bao, miệng kêu chít chít cảm ơn. Không có chi. Gặp mặt là duyên, nó quả nhiên đã mở linh trí. Có vẻ thấy Hứa Phàm không có ác ý, nó liền gặm lấy gặm để. Nhóc con nói ta nghe, ở đây có yêu vật nào lợi hại không? Con sóc lớn ngoái đuôi, bạo dạn túm lấy tay áo Hứa Phàm, liên tục kêu chít chít. Chân kia múa may miêu tả con yêu quái đáng sợ đó. Nó đến đây nửa tháng trước, cứ đến đêm là săn bắt động vật. Sóc lớn chỉ biết tìm chỗ trốn đi. Nó khuyên Hứa Phàm người cho đồ ăn mau chạy. Chạy cái gì mà chạy? Ta tới tìm nó mà, nói cho ta biết hang ổ của nó ở chỗ nào. Vừa dứt lời, phía núi đối diện có tiếng sói hú. Con sóc vừa khuyên bảo liền kêu lên kinh hãi. Cả bốn chân cùng lúc nhanh chóng chạy từ đống lửa vào rừng bách. Hứa Phàm nắm chặt khai sơn đao, nhìn về hướng tiếng sói dưới ánh trăng thanh. Hai đốm sáng xanh đang lao về phía anh thật gần. Hứa Phàm mượn ánh trăng, gượng nhìn rõ hình dáng con sói kia. Đó là một con sói khổng lồ dài khoảng 2 mét. Hóa ra là một con lang yêu. Tốc độ của lang yêu cực kỳ nhanh, lao vào trong phạm 6 ánh lửa. Dưới ánh mắt kinh ngạc của Hứa Phàm, con lang yêu đứng thẳng dậy, cao hơn người bình thường cả một cái đầu. Lang yêu há miệng để lộ hàm răng sắc nhọn, ánh mắt lạnh lẽo, từ cổ họng phát ra tiếng ma sát chói tai. Ngươi là Võ Phu, ngươi biết nói tiếng người sao? Hứa Phàm có chút kinh ngạc. Con lang yêu trước mắt này thật đáng sợ, thực lực không thể coi thường. Lang yêu lộ rõ vẻ thù địch, khí huyết Võ Phu nồng đậm khiến nó thèm thuồng. Trong đôi mắt xanh, ánh xi dâu lóe lên. Thịt của Võ Phu thật là thơm ngọt, đã lâu rồi chưa được nếm. Thử. Lang yêu mở miệng phát ra âm thanh ê răng, người thường nghe sẽ nổi da gà. Nói vậy, vụ quan sai mất tích đều là do ngươi làm. Anh có dự cảm chẳng lành. Tỷ phu không lẽ đã đăng xuất rồi sao? Chúng là lương thực mùa đông của ta, ta sẽ thưởng thức thịt của người trước. Hey, vậy thì ta yên tâm rồi. Dứt lời, Hứa Phàm
cầm khai sơn đao xoay bước chém về phía lang yêu. Tiếng lưỡi đao xé toạc không khí, hòa cùng tiếng củi cháy lách tách trong đống lửa. Khai sơn đao còn chưa kịp hạ xuống, đã bị móng vuốt đánh văng xa 1,5 trượng, cắm xuống đất. Hứa Phàm lùi lại vài bước để giữ khoảng cách. Lúc này mới nhìn rõ, đôi vuốt của lang yêu cứng như sắt thép, dài 3 thốn, lấp lánh dưới ánh trăng. Việc mổ bụng, phanh thây đúng là quá dễ dàng. Võ phu tội nghiệp, ta thích nhất là con mồi bỏ chạy. Hứa Phàm chẳng thèm để ý, hai nắm đấm siết chặt. Lang yêu thấy vậy, hai chân sau như có lò xo, lao vút về phía con mồi. Móng vuốt sắc bén vồ tới Hứa Phàm. Hứa Phàm ngước mắt, hạ thấp thân người, lăn qua dưới bụng lang yêu khiến nó vô hụt. 4 chân đáp đất. Nó bực bội nhìn võ phu trước mặt. Chỉ có thế thôi sao? Ta còn tưởng ngươi lợi hại thế nào. Lang yêu thẹn quá hóa giận, đứng trên mặt đất gầm lên một tiếng. Con trai lão Vương khi được tìm thấy chỉ còn lại cái đầu. Tỷ phu đi điều tra vụ án cũng đã mất tích, mà kẻ đứng sau mọi chuyện lại là một con lang yêu cao tới 2 mét. 4 chân lang yêu đột nhiên phát lực lao thẳng về phía Hứa Phàm. Cái miệng đầy xì dầu há rộng, tình thế vô cùng cấp bách. Hứa Phàm nghiêng người tránh né. Lúc này toàn thân lang yêu đã ở ngay trước mắt. Hứa Phàm dồn lực vào thắt lưng, tung một đấm sấm sét vào bụng lang yêu. Xương sống của lang yêu lập tức gãy đoạn. Hắn bị đánh bay xa hơn 2 trượng, 4 chân không ngừng vùng vẫy trên mặt đất, nhưng hoàn toàn không đứng dậy nổi, chỉ có thể gào thét thảm thiết. Đầu đồng xương sắt bụng đậu phụ. Ta sớm đã nhìn thấu ngươi rồi. Hứa Phàm liền rút khai sơn đao từ dưới đất lên, lao tới bằng những bước chân nhanh nhẹn, vung dụng cụ xử lý liên tiếp vào cổ lang yêu. Dòng xi dâu nóng hổi tức khắc tuôn trào. Sau hơn 10 nhát chém lực điền của Hứa Phàm, cái đầu lang yêu đã bị hắn tách rời, chém mỏi cả lưng. Muốn ăn ta sao? Nghĩ hay lắm, đừng mơ. Hứa Phàm bỗng sững người, nãy giờ chỉ mày xử lý cho sướng tay, quên mất việc thẩm vấn. Hắn đến để tìm tỷ phu Lý Đông, giờ tiện tay tiễn lang yêu đi luôn rồi. Biết đi đâu mà tìm người đây? Ngay khi đang suy nghĩ cách tìm người, hắn ngẩng đầu thấy con sóc lớn đang ôm cây bách. Nó đang quay đầu nhìn hắn. À, có cách rồi. Nhóc con, cứ yên tâm mà ra đây, lang yêu đang sốt rồi. Sóc lớn bám trên cây bách, nó không dám cử động vì người trước mặt còn đáng sợ hơn lang yêu. Hứa Phàm nhìn thấy rõ sự sợ hãi trong mắt nó, cả sự do dự nữa. Từ trong tay nải, hắn lấy ra 2 chiếc màn thầu rồi cắn một miếng. Mau ra đây đi, ta vẫn còn đồ ăn này. Sóc lớn đấu tranh tư tưởng một hồi, cuối cùng không cưỡng lại được sự cám dỗ của màn thầu. Nó nhảy từ trên cây xuống, người cuối cùng cũng chịu ra rồi. Sóc lớn tiến lại gần đống lửa. Hứa Phàm không nhịn được cười nói, ngươi có biết sao huyệt của con lang yêu kia ở đâu không? Nếu ngươi dẫn ta đi, 2 cái màn thầu này đều là của mày. Hứa Phàm một tay chỉ vào xác lang yêu cách đó không xa, lắc lắc cái bánh, đưa cái màn thầu trong tay đến trước mặt. Con sóc lớn có chút rụt rè. Ý của mày là mày không biết hang ổ lang yêu ở đâu, nhưng có thể giúp ta tìm sao? Con sóc lớn ngoan ngoãn gật đầu lìa lịa. Được rồi, mày cầm lấy ăn đi. Ăn xong chúng ta đi tìm hang ổ lang yêu. Hứa Phàm yên tâm đưa cả 2 cái màn thầu cho con sóc. Nó dùng 2 chân trước nhận lấy, lập tức cảm ăn ngấu nghiến. Sau khi ăn xong, con sóc bắt đầu làm việc. Nó cẩn thận tiến lại gần xác lang yêu, ghi nhớ mùi hương đặc trưng của nó, vẫy vẫy vuốt với Hứa Phàm. Ánh trăng sáng soi khắp núi rừng. Con sóc lớn nhảy nhót giữa các tán cây, ngửi người rồi tìm kiếm. Hứa Phàm bám theo sau, vượt qua 2 ngọn núi, cuối cùng đến một khe núi. Con sóc lớn chỉ vào một sơn động tối om. Mày nói đây là hang ổ lang yêu à? Con sóc lớn gật đầu. Hứa Phàm tìm một cành gỗ thông làm đuốc, một tay cầm khai sơn đao, một tay cầm đuốc tiến vào sơn động. Tỷ phu Lý Đông, Hứa Phàm không ngừng gọi lớn. Chúng tôi ở dưới này. Tiếng trả lời đứt quãng truyền lên. Hứa Phàm trong lòng mừng rỡ, quả nhiên vẫn còn sống, nhanh chân lao vào sâu trong hang. Trước mắt bỗng xuất hiện một tảng đá lớn. Tiểu Phàm, chúng ta ở dưới này. Tiếng Lý Đông rõ ràng, nhưng lại lộ rõ vẻ yếu ớt. Tỷ phu, mọi người đợi chút đệ rời tảng đá ra. Hứa Phàm cắm cây đuốc đang cầm xuống đất, 2 cánh tay vẫn lực rời tảng đá nặng ngàn cân ra. Mặt đất rung chuyển một tiếng rầm lớn. Hứa Phàm dùng đuốc soi sáng cái hố lớn, thấy bên dưới có khoảng 7-8 người. Tỷ phu Lý Đông cũng ở trong đó. Mọi người đợi chút, để đi tìm ít dây leo để kéo mọi người lên. Hứa Phàm chặt vài sợi dây leo trong hang, bảo những người dưới hố buộc vào người, rồi lần lượt kéo từng người một lên. Sáng sớm ngày hôm sau, họ quay lại con đường đầy cây cối ven đường. Điền bộ đầu liền bị thi thể lang yêu thu hút. Đầu lìa khỏi xác, lang yêu lần này thực sự đã đăng xuất rồi. Mọi người đối với sức chiến đấu của Hứa Phàm đã có một cái nhìn hoàn toàn mới. Sức định yêu quái rồi chém rơi đầu nó,
Chuyện này ở huyện Vân Định của là lần đầu thấy. Sau đó Hứa Phàm quay về làng bảo Vương Lý Trưởng chuẩn bị 3 xe bò. Từ làng Thượng Hà xuất phát. Chẳng mấy chốc đã thấy Lý Đông đang đợi ở chỗ cũ. Vài chàng hán phối hợp đưa thi thể Lang Yêu lên xe bò, dùng vải lanh chuẩn bị sẵn phủ lên thi thể. Lý Đông đang yếu ớt cùng mọi người ngồi lên xe bò. Cả đoàn người đi về phía huyện thành. Một đoàn hơn 10 người vào huyện thành, đi thẳng đến huyện nha. Huyện lệnh lập tức ra cửa đón tiếp. Biết được Hứa Phàm là người xử lý yêu quái, cung kính mời anh vào trong uống chén trà. Trong lòng thầm cảm thấy may mắn. Người của Trảm Yêu Ti bảo yêu quái lợi hại, vậy mà lại bị em vợ của Lý Điển xử lý, làm ta lo hụt một phen. Hứa Phàm đi bên cạnh ông ta, lặng thinh không nói. Vừa vào cửa, đã thấy một nam một nữ đang ngồi trong sảnh. Hai người tầm độ 20 tuổi. Bên hông mỗi người đeo một thanh kiếm. Nhìn diện mạo thì chắc là hai anh em ruột. Chuyện yêu quái đã giải quyết xong rồi sao? Không biết là do ai làm ngay trước mắt, nhưng khiến họ nhất thời khó mà tin nổi. Huyện Vân Định từ bao giờ lại xuất hiện cao thủ thế này?